Bộ tộc Sentinelers là một trong những bộ tộc nguyên thủy nhất trên thế giới sinh sống trên đảo North Sentinel thuộc quần đảo Andaman và Nicobar nằm trong vùng lãnh thổ của Ấn Độ. Với lối sống tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài, người Sentinelers được biết đến như là một trong những bộ tộc bí ẩn nhất hành tinh, đồng thời là một trong những bộ tộc nguy hiểm nhất khi tiếp cận. Nguồn gốc của người Sentinelers vẫn là một điều bí ẩn. Dựa trên những nghiên cứu khái quát, các nhà khoa học cho rằng họ là hậu duệ của nhóm người đầu tiên di cư từ châu Phi đến Đông Nam Á cách đây khoảng 60.000 năm. Những phát hiện về di truyền học cho thấy người Sentinelers có sự tương đồng lớn với các bộ tộc nguyên thủy khác trên quần đảo Andaman, nhưng họ lại hoàn toàn tách biệt về văn hóa và cách sống. Điều này gợi mở rằng họ có thể đã sống trong sự cô lập hoàn toàn hàng nghìn năm. Các ghi chép lịch sử ít ỏi cho thấy người Sentinelers từng có những cuộc chạm trán với các thương nhân và nhà thám hiểm từ thế kỷ 18. Tuy nhiên, hầu hết những cuộc tiếp xúc này đều kết thúc trong căng thẳng và bạo lực. Năm 1880, một đoàn thám hiểm của Anh do Maurice Vidal Portman dẫn đầu đã cố gắng tiếp cận bộ tộc Sentinelers. Họ bắt cóc một vài người bản địa với ý định nghiên cứu văn hóa, nhưng kết quả lại gây ra hậu quả nghiêm trọng khi những người bị bắt nhanh chóng bị bệnh và tử vong. Những sự kiện như vậy đã góp phần củng cố thái độ thù địch của người Sentinelers đối với người ngoài. Trong thời kỳ hiện đại, các nỗ lực tiếp cận cũng gặp phải nhiều trở ngại. Vào năm 1974, một đoàn làm phim tài liệu của National Geographic đã cố gắng quay cảnh sinh hoạt của bộ tộc này. Tuy nhiên, họ bị tấn công bằng cung tên và phải rút lui. Năm 2006, 2 ngư dân Ấn Độ bị giết khi thuyền của họ trôi dạt vào bãi biển North Sentinel. Những sự kiện này tiếp tục nhấn mạnh tính quyết liệt và tinh thần bảo vệ lãnh thổ của bộ tộc Sentinelers. Người Sentinelers sống trong những khu rừng rậm dày đặc trên đảo, với phong cách sống hoang dã và hoàn toàn phụ thuộc vào tài nguyên thiên nhiên. Họ không có nền nông nghiệp hay chăn nuôi, thay vào đó dựa vào săn bắt và hái lượm để sinh tồn. Hải sản như cá, cua và các loài động vật biển khác chiếm một phần lớn trong khẩu phần ăn của họ. Trên đảo, họ săn bắt các loài chim, lợn rừng và hái lượm trái cây, rễ cây. Công cụ mà họ sử dụng chủ yếu được chế tác từ đá, xương và gỗ. Những mũi tên nhọn, giáo và dao được làm thủ công để phục vụ cho việc săn bắt và chiến đấu. Một đặc điểm nổi bật là người Sentinelers không sử dụng lửa theo cách mà con người hiện đại biết đến. Các quan sát cho thấy họ có thể tận dụng lửa từ những tia sét hoặc nguồn tự nhiên khác, nhưng họ không duy trì hoặc tạo ra lửa. Những túp lều nhỏ làm từ lá cọ và gỗ là nơi trú ngụ của người Sentinelers. Các túp lều thường được xây dựng theo kiểu đơn giản, đáp ứng nhu cầu cơ bản mà không cần sự cầu kỳ. Một số khu vực trên đảo dường như được chia thành các khu riêng biệt để sinh hoạt, săn bắt và thực hiện các nghi lễ. Họ đã phát triển một hệ thống sinh thái tự cung tự cấp, dựa trên mối liên kết bền vững với môi trường tự nhiên. Sự hiểu biết sâu sắc về các loài thực vật và động vật trên đảo giúp họ tận dụng tối đa nguồn tài nguyên mà không làm tổn hại đến hệ sinh thái. Điều này cho thấy họ có khả năng thích nghi và sống sót trong điều kiện khắc nghiệt, nơi mà con người hiện đại có thể không thể tồn tại. Một điểm đáng chú ý khác là sự hạn chế trong giao tiếp với thế giới bên ngoài đã giúp người Sentinelers tránh được các bệnh dịch lan truyền. Họ không có hệ miễn dịch để chống lại các bệnh tật phổ biến trong thế giới hiện đại, điều này càng củng cố lý do tại sao họ tránh tiếp xúc với người ngoài. Sự bí ẩn của người Sentinelers đã khiến họ trở thành biểu tượng cho tinh thần bảo vệ lãnh thổ quyết liệt. Họ coi bất kỳ sự xâm nhập nào từ thế giới bên ngoài là mối đe dọa đến sự sinh tồn của bộ tộc. Các cuộc đối đầu với nhóm xâm nhập thường diễn ra nhanh chóng, với vũ khí nguy hiểm như cung tên được sử dụng một cách chính xác. Vũ khí của họ thường được làm từ gỗ và có thể được gắn thêm đầu nhọn bằng xương hoặc đá. Người Sentinelers không chỉ dựa vào vũ khí để bảo vệ lãnh thổ mà còn biết sử dụng địa hình rừng rậm và bãi biển để thực hiện các chiến thuật phòng thủ. Một số quan sát cho thấy họ thường xuất hiện đông đủ ở bãi biển mỗi khi phát hiện tàu thuyền lạ, điều này chứng minh tinh thần cảnh giác và tổ chức tốt trong cộng đồng. Chính phủ Ấn Độ đã ban hành luật cấm tiếp cận đảo North Sentinel nhằm bảo vệ người Sentinelers và môi trường sống của họ. Tuy nhiên, sự hiện diện của khách du lịch và những người vô tình tiếp cận đã gây nên những xung đột nguy hiểm, đặc biệt khi họ mang theo bệnh tật mà người Sentinelers không có khả năng đề kháng. Điều này làm tăng thêm lý do để người Sentinelers giữ khoảng cách với thế giới bên ngoài. Bởi vì người Sentinelers không bao giờ tiếp xúc trực tiếp với thế giới hiện đại, rất ít thông tin được biết về hệ thống tín ngưỡng và nghi lễ của họ. Những quan sát hiếm hoi cho thấy họ có các nghi lễ như nghi lễ trưởng thành, nghi lễ chôn cất và các hoạt động lễ nghi khác nhằm duy trì sự đoàn kết trong bộ tộc. Các buổi lễ có thể liên quan đến âm nhạc, nhảy múa và việc sử dụng các vật phẩm mang tính biểu tượng, nhưng chi tiết cụ thể vẫn chưa được làm rõ. Hệ thống tín ngưỡng của họ có thể gắn liền với thiên nhiên, với niềm tin vào sức mạnh của rừng, biển và các hiện tượng tự nhiên. Một số nhà nhân chủng học suy đoán rằng các nghi lễ này có thể bao gồm việc cầu nguyện cho mùa màng bội thu hoặc xua đuổi tà ma. Tuy nhiên, vì không có cơ hội giao tiếp trực tiếp, những chi tiết này vẫn nằm trong phạm vi giả định. Một trong những hành vi thú vị là người Sentinelers thường biểu lộ cảm xúc qua hành động với người ngoài, bao gồm các cử chỉ thân thiện hoặc đe dọa. Một số trường hợp cho thấy họ có thể vẫy tay hoặc nhảy múa, nhưng ngay sau đó lại sử dụng vũ khí để đe dọa, thể hiện sự không tin tưởng hoàn toàn vào người lạ. Dù chính phủ Ấn Độ đã cố gắng hạn chế mọi tiếp cận với đảo North Sentinel, nhưng áp lực từ thế giới hiện đại vẫn tồn tại. Biến đổi khí hậu, tình trạng khai thác đánh bắt trái phép ở vùng biển xung quanh và đặc biệt là sự xâm nhập vô tình từ khách du lịch
đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của bộ tộc này. Việc tiếp xúc với thế giới hiện đại không chỉ mang lại nguy cơ về bệnh tật mà còn có khả năng phá vỡ cấu trúc xã hội và văn hóa của người Sentinelers. Những vật dụng hiện đại như dao, bật lửa hay lưới đánh cá đôi khi được để lại trên đảo sau các cuộc tiếp cận, có thể gây ra những thay đổi trong lối sống truyền thống của họ. Tuy nhiên, người Sentinelers vẫn chứng minh khả năng giữ vững bản sắc và tiếp tục sống tách biệt với thế giới bên ngoài. Người Sentinelers hiện là một trong những cộng đồng dân cư ít bị ảnh hưởng nhất bởi toàn cầu hóa. Tuy nhiên, điều này cũng đặt ra những thách thức lớn cho tương lai của họ. Với những mối đe dọa như biến đổi khí hậu, sự xâm lấn của các ngành công nghiệp và áp lực từ du lịch, việc bảo vệ bộ tộc này đòi hỏi một sự cam kết lâu dài và mạnh mẽ từ cả chính phủ và cộng đồng quốc tế. Bộ tộc Sentinelers không chỉ là một minh chứng sống động cho lối sống nguyên thủy mà còn là biểu tượng cho sự đa dạng văn hóa và khả năng sinh tồn của con người. Sự bí ẩn và nguy hiểm xung quanh họ không chỉ khiến thế giới ngưỡng mộ mà còn là lời nhắc nhở về tầm quan trọng của việc bảo vệ những cộng đồng sống hài hòa với thiên nhiên. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay thì các bạn có thể cho mình xin một like và để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận. Và nhớ đăng ký kênh để theo dõi nhiều video hay hơn các bạn nhé.